Chào mừng các bạn đến với Ngôn Tình Mỗi Ngày, chúc các bạn nghe chuyện vui vẻ. 3 năm sau tôi trở về nước, không ngờ bạn trai cũ tổng tài bá đạo lại đi tù. Mẹ anh ấy sốt sắng, sẵn sàng bỏ ra cả đống tiền chỉ để cầu có cháu bé, còn hứa nếu ai khiến anh ấy hoàn tục sinh con thì sẽ thưởng ngay 100 triệu. Thế là tôi nhìn đứa con nhỏ hoạt bát bên cạnh, dắt bé đến trước cổng biệt thự sang trọng, gõ cửa, 3 năm trước sinh có được tính không? Trên đường đến nhà họ Giang, Su Su ngơ ngác nhìn ra ngoài cửa sổ, mẹ ơi, mình đi đâu vậy? Tôi xoa đầu con, dịu dàng nói, mẹ đưa con đi thăm bà nội, được không? Đứa trẻ này từ bé đã rất ngoan, vừa cai sữa xong đã theo tôi đi đây đi đó, còn chưa bỏ bỉm đã biết tự thu dọn hành lý. Đến nhà họ Giang, tôi dắt Su Su đứng trước mặt mẹ Giang Niên Xuyên, bác ơi, 3 năm trước sinh có được tính không? Mẹ Giang nhìn thấy Su Su như tìm được bảo vật, ôm chầm lấy không buông, liên tục nựng nịu, cháu ngoan, lại đây cho bà nội thơm một cái nào. Tôi đứng bên cạnh, nhẹ nhàng nhắc nhở, hay là mình làm xét nghiệm huyết thống trước nhé. Bà liền phẩy tay, không cần. Nhìn mũi với mắt thế kia là biết ngay máu mủ nhà họ Giang rồi. Rồi bà gọi dì Vương đến, dặn, gọi thằng con bất hiếu về đây ăn cơm với cháu tôi. Tôi nhìn Su Su lần cuối, lưu luyến chào bác, con xin phép về trước ạ, cuối tuần nào con cũng sẽ đến thăm con trai. Chưa kịp ra khỏi cổng lớn nhà họ Giang, tài khoản ngân hàng của tôi đã nhảy thêm một dãy số không dài dằng dặc. Su Su, đừng trách mẹ bán con cầu giàu. Khi con thành người thừa kế đời thứ 3, chỉ cần vẫy tay là có được những thứ mà người khác cả đời không với tới, lúc ấy con sẽ hiểu lòng mẹ. Cô Linh, xin dừng bước. Dì Vương đuổi theo nói, cô đi rồi, cậu chủ nhỏ cứ khóc mãi. Phu nhân bảo cô tạm ở lại, đợi cậu ấy quen rồi hãy chuyển đi. Nếu có thể, cả đời này tôi chẳng muốn gặp lại Giang Niên Xuyên, bởi tôi chỉ là chim hoàng yến anh ta nuôi bên người. 3 năm tuổi trẻ của tôi bị nhốt trong căn hộ của anh, chỉ để làm tình nhân không thể công khai. Lần đầu tiên anh dẫn tôi tới buổi tụ tập của giới nhà giàu, thì Tô Hân Uyển đã về nước. Vì chưa từng tiếp xúc xã hội thượng lưu nên giữa một đám tiểu thư con nhà danh giá, tôi trông thật lạc lõng, còn Tô Hân Uyển thì xinh đẹp, khí chất nổi bật nhất trong số họ. Nghe nói hai người là thanh mai trúc mã, được cả hai bên gia đình ưng thuận làm đối tượng kết hôn. Nếu năm xưa Tô Hân Uyển không đi du học nghệ thuật, thì làm sao Giang Niên Xuyên để mắt tới tôi? Lòng tự trọng đã bị mài mòn của tôi lại trỗi dậy khi thấy cô ấy, tự nhủ, chỉ là đi du học thôi mà, ai mà chẳng làm được. Tôi thu dọn hành lý ngay trong đêm, nhưng lại phát hiện hai vạch trong nhà vệ sinh sân bay, đành phải từ bỏ kế hoạch xuất ngoại, thuê một căn nhà nhỏ bên bờ biển sống qua ngày. Sau đó, Su Su ra đời. Tôi nói với con, bố con là ngư dân, đi biển đánh cá rồi, lớn lên sẽ về. Trong bữa cơm đoàn tụ đầu tiên của hai bố con, không khí có phần ngượng ngùng, hai người cứ nhìn nhau tròn mắt. Cuối cùng chính con trai tôi lại là người phá vỡ bầu không khí, mẹ con bảo bố đi biển đánh cá, con còn tưởng bố chết rồi cơ. Giang Niên Xuyên cau mày, khuôn mặt lạnh lùng không lộ rõ cảm xúc, mẹ con đâu? Tôi rụt rè từ góc nhà bước ra, tôi ở đây, lâu rồi không gặp. Anh hất mạnh đũa xuống bàn, Lâm Cẩm Huyên, cô cũng giỏi thật đấy. Nói rồi anh xoay người lên lầu. Bác gái bê canh từ trong bếp ra, liếc nhìn theo bóng anh. Bác gái bắt đầu múc canh cho Su Su. Tôi nhỏ giọng nói với bác ơi, hình như Niên Xuyên không muốn gặp cháu, hay là cháu về trước nhé. Bác gái lập tức giữ tôi lại, đè tôi ngồi xuống ghế, kệ nó đi. Tính nó vốn dở dở ương ương 3 năm nay rồi, cháu đừng bận tâm. Bác quay sang nựng cháu, lại đây, cháu ngoan của bà, để bà xé cho cái đùi gà to này nào. Sau khi dỗ Su Su ngủ xong, tôi ra bếp rót nước thì bất ngờ gặp Giang Niên Xuyên đang đứng luộc mì. Ai bảo tối không chịu ăn cơm, đói rồi chứ gì. Nhưng mà một cậu ấm được chiều chuộng từ bé như anh ấy, từ khi nào lại biết nấu mì vậy? Ngày trước, mỗi lần anh ấy say rượu về nhà, lúc nào cũng đòi tôi nấu cho một bát mì trứng cà chua, ăn xong mới chịu đi ngủ. Lúc rời đi, tôi còn lo Tô Hân Uyển không biết nấu món đó, sau này anh ấy chẳng còn được ăn nữa. Anh ấy nghe tiếng động, không ngẩng đầu mà hỏi, tôi nấu mì rồi, cô có ăn cùng không? Khoảnh khắc ấy, tôi chợt nhận ra giữa chúng tôi vẫn còn sự ăn ý, giống như hai người xa lạ nhưng lại rất hiểu nhau. Thế là chúng tôi ngồi ăn mì trong phòng ăn, chỉ bật mỗi đèn tường nhỏ, không gian lờ mờ khiến cả hai cũng bớt ngại ngùng. Anh hỏi, Su Su đã đi học chưa? Tôi đáp, sắp rồi, tôi định cho con đi học lớp mầm non vào kỳ tới. Đột nhiên anh dừng đũa, nhìn tôi chăm chú, cô chưa từng nghĩ sẽ cho con một gia đình trọn vẹn à? Ý anh là gì? Anh bình thản nói, chúng ta kết hôn đi, con cần có mẹ. Đúng là trẻ con cần mẹ thật, nhưng vị trí làm vợ anh, nếu tôi không giữ lấy thì sẽ có người khác tranh giành. Su Su ngoan ngoãn, hiểu chuyện như thiên thần trong đời tôi không dám tưởng tượng sẽ ra sao nếu một ngày con gọi người khác là mẹ. Nếu anh đã suy nghĩ kỹ, sáng mai 8 giờ mang sổ hộ khẩu xuống gara gặp tôi, chúng ta sẽ đi đăng ký kết hôn.
Vậy là tôi và Giang Niên Xuyên làm thủ tục kết hôn, ngoài chúng tôi ra không ai biết cả. Đêm tân hôn, anh ấy lại không về nhà mà đi đến quán bar quen thuộc. Đúng lúc tôi đang kể chuyện cho Su Su trước khi ngủ thì điện thoại reo, là Giang Niên Xuyên gọi. Đầu dây bên kia rất ồn ào, ôi thật có người nghe máy kìa. Cậu dám dùng điện thoại của Giang ca gọi lung tung, không sợ cậu ấy tỉnh dậy thì ăn đòn à? Mà Giang ca lưu số cô này là vợ đó, không thấy tò mò à? Tôi ngắt lời họ, alo, có chuyện gì vậy? Chào chị dâu, em là bạn của Giang ca, ảnh say quá rồi, chị đến đón ảnh về nhé. Vâng, phiền các anh trông giúp một lát, tôi đến ngay. Tôi vội vàng đến cửa quán bar Vong Xuyên thì vừa lúc Tô Hân Uyển cũng bước xuống xe. Cô ấy hơi bất ngờ, Lâm Cẩm Huyên, sao cô lại ở đây? Tôi trả lời, Giang Niên Xuyên say, tôi đến đón anh ấy về. Cô ấy vén tóc ra sau tai, lộ khuôn mặt trang điểm cầu kỳ, không thể nào, rõ ràng Niên Xuyên gọi tôi đến đón. Chúng tôi cùng lúc đẩy cửa phòng VIP, mọi người lập tức im bặt, ánh mắt đổ dồn về phía chúng tôi. Giang Niên Xuyên ngồi giữa sofa, đã say mềm, cửa vừa mở, gió lạnh lùa vào làm anh tỉnh lại, không biết là nhìn thấy ai, mà trên má lại hiện 2 lúm đồng tiền, cuối cùng em cũng đến rồi. Tô Hân Uyển nhanh nhẹn nhào đến bên anh, nói, Niên Xuyên, xin lỗi, em đến trễ, để anh đợi lâu. Giang Niên Xuyên đứng còn không vững, phải dựa vào Tô Hân Uyển đỡ lấy, không sao, vẫn còn kịp, anh chờ được. Đến đây, kết quả đã quá rõ ràng rồi, Giang Niên Xuyên đã chọn Tô Hân Uyển. Những ánh mắt thương hại dồn dập xung quanh khiến tôi nghẹt thở, cảm giác như chẳng thể thở nổi. Tôi vừa định quay người rời đi thì lại nghĩ đến Su Su. Tối nay, lúc kể chuyện cho con trước khi ngủ, tôi hỏi con có điều ước gì không. Con bảo, con chỉ mong bố mẹ mãi mãi ở bên con. Không được, tôi không thể cứ thế mà bỏ đi được. Vì ước mơ của con trai, tôi cũng phải cố gắng giành lấy một lần. Tôi kéo lấy cánh tay còn lại của Giang Niên Xuyên, chẳng để ai kịp phản ứng đã lôi anh ra ngoài, tôi đưa anh về nhà. Này, cô làm gì vậy? Bên cạnh có tiếng phản đối, cô vừa rồi không nghe thấy à? Rõ ràng Niên Xuyên đợi tôi mà. Giữa lúc cảnh hai cô gái tranh giành một người đàn ông càng lúc càng căng thẳng, bất ngờ một quyển sổ màu đỏ từ túi áo của Giang Niên Xuyên rơi ra. Bị một người trong đám đông nhanh tay nhặt được, ôi trời, giấy đăng ký kết hôn này. Của ai? Của ai vậy? Của Giang Niên Xuyên và Lâm Cẩm Huyên. Giang ca đỉnh thật. Không thể nào, cho tôi xem với. Tô Hân Uyển đột nhiên buông tay, lao đến giành lấy giấy đăng ký kết hôn, Giang Niên Xuyên cũng vì thế mà ngã nhào vào lòng tôi. Sau khi cầm được tờ giấy đó, cô ấy bỗng trở nên lặng thinh, cả căn phòng cũng im lặng, ai cũng chỉ dám thì thầm bàn tán, thế là hết rồi, cặp đôi tôi thích bao năm đã thành rồi ngay trước mắt mình. Giang ca chẳng phải từng được gọi là Phật tử vàng trong giới nhà giàu sao, thế mà một đêm hoàn tục luôn. Cậu không nhận ra à, Lâm Cẩm Huyên chính là con chim Hoàng Yến mà Giang ca nuôi 3 năm trước đó. Thanh Mai Trúc Mã cuối cùng cũng thua trước định mệnh rồi. Tôi lại không nghĩ thế đâu, ai lại cưới xong mà đêm tân hôn không về nhà, chạy ra bar uống rượu như vậy chứ. Tô Hân Uyển như thể bám lấy hy vọng cuối cùng, nói, chắc chắn là anh ấy bị ép cưới cô ta thôi. Cô ấy ném giấy đăng ký kết hôn đi, chạy đến lay mạnh Giang Niên Xuyên trong lòng tôi, Niên Xuyên, anh nói gì đi chứ. Bị lay đến mức sắp nôn, cuối cùng Giang Niên Xuyên cũng mở mắt, bất ngờ cúi đầu chào thật sâu trước mặt mọi người, cảm ơn tất cả mọi người đã đến dự đám cưới của tôi. Tôi đã nhận được hết mọi lời chúc phúc của mọi người rồi. Anh chỉ lên màn hình lớn trên tường, sao không chiếu hình vợ con tôi lên? Xin lỗi mọi người, trong điện thoại tôi có ảnh vợ con, phiền mọi người truyền tay nhau xem nhé. Đáng yêu không? Thế là mọi người lần lượt truyền điện thoại, xem ảnh của tôi và Su Su. Chỉ có duy nhất Tô Hân Uyển là vừa khóc vừa bỏ chạy khỏi phòng. Cuộc sống mà, những cú lật ngược thường đến lúc ta không ngờ nhất. Cũng giống như tôi chẳng thể tưởng tượng được, lần này người Giang Niên Xuyên chọn lại là tôi. Bởi 3 năm trước người anh chọn chính là Tô Hân Uyển. Hôm đó là sinh nhật tôi làm mì trường thọ, ngồi đợi anh ở nhà. Đột nhiên nhận được điện thoại từ thư ký báo anh đi công tác đột xuất không về nữa. Nhìn bát mì nguội lạnh trên bàn, tôi cũng chẳng buồn hâm nóng lại, cứ thế mà ăn vội vàng. Đúng lúc đó tôi nhận được một tin nhắn nạc danh, khách sạn Kim Hoa phòng 1826. Nếu không đến, cô sẽ hối hận đấy. Đắn đo một lúc, tôi vẫn quyết định đi. Đứng trước cửa khách sạn, tôi gặp hai người quen Giang Niên Xuyên và Tô Hân Uyển. Nghĩ lại, tôi còn tưởng ai đó cho mình 1 tỷ đồng để rời xa con trai họ, ai ngờ lại gọi mình tới để bắt gian, thật chẳng thú vị gì. Cả thế giới đều biết Giang Niên Xuyên thích Tô Hân Uyển, chuyện này chẳng đáng để tôi phải tốn 32 tệ tiền taxi. Cứ nghĩ mình sẽ chẳng bận tâm, vậy mà đêm ấy tôi trằn trọc không ngủ được, cuối cùng bỏ ra 3.200 mua vé máy bay ra nước ngoài. Nói cho cùng, vé cũng không đi được vì phát hiện có thai, vé cũng không trả lại, mất trắng 3.200. Mỗi lần nghĩ lại vẫn thấy xót, tới mức suýt không để ý chiếc xe chạy ngang, phải thắng gấp lại.
Cú phanh gấp khiến đầu của Giang Niên Xuyên va mạnh vào lưng ghế của tôi. Anh tưởng vừa gặp tai nạn, cứ hỏi dồn dập, Su Su đâu rồi? Con có sao không? Nếu anh ấy bớt uống chút rượu thì đã nhận ra trong xe làm gì có con. Bị hỏi mãi, tôi bắt đầu thấy phiền, chẳng kiểm soát được lời nói nữa mà buột miệng, lúc nào cũng chỉ nghĩ đến con, anh chẳng lo cho vợ mình chút nào sao? Vừa nói xong tôi đã hối hận, tự nhủ, mình sao lại gọi mình là vợ anh ấy cơ chứ, đúng là ngượng chết đi được. Tôi chữa lại, ý tôi là, con ngủ rồi, rất an toàn, anh cứ yên tâm. Thời gian trong xe cứ thế trôi đi, phía sau yên tĩnh hẳn. Tôi quay lại nhìn, bắt gặp ánh mắt sáng rõ của Giang Niên Xuyên. Trong khoảnh khắc ấy, tôi có cảm giác như trong mắt anh có cả một dải ngân hà đang chuyển động. Su Su chính là sợi dây duy nhất kết nối giữa tôi và anh ấy. Tôi thật sự rất yêu mái ấm này, và tôi sẽ cố gắng bảo vệ nó. Dù giọng nói còn run rẩy, nhưng nét mặt anh lại vô cùng nghiêm túc. Tôi khẽ mỉm cười, cố gắng giữ tay lái thật vững. Đoạn đời phía trước, tôi cũng sẽ hết sức làm tròn trách nhiệm của một người mẹ với Su Su. Sáng hôm sau, tỉnh dậy thì đã gần trưa, bảo mẫu đang dẫn Su Su chơi ngoài vườn. Nhìn căn biệt thự vắng lặng, tôi suýt quên hôm nay là ngày thứ 2 sau khi kết hôn. Đang định bê cơm lên phòng ăn một mình thì sau lưng vang lên tiếng người quen, em định đi đâu đấy? Giang Niên Xuyên từ trong bếp bước ra, sắc mặt đã không còn vết tích say xỉn của tối qua, chỉ còn lại đôi mắt lạnh lùng và ánh nhìn sắc bén. Không cần lớn tiếng cũng đủ khiến tôi cứng người tại chỗ. Tôi rụt rè giải thích, em không quen ăn ở phòng ăn, muốn mang lên phòng. Anh hỏi, ở nhà mình em cũng toàn ăn trong phòng ngủ à? Không. Anh gõ nhẹ lên bàn, chẳng lẽ đây không phải là nhà em? Tôi cúi đầu không nói gì, khay cơm trên tay càng lúc càng nặng, suýt không cầm nổi thì nghe anh thở dài khe khẽ, ngồi xuống đi, anh có chuyện muốn nói. 3 năm làm chim hoàng yến bên anh, tôi từng ăn cơm với anh không biết bao nhiêu lần, nhưng bây giờ, với tư cách là cô dâu mới cưới, tôi lại thấy mình rụt rè, ngại ngùng. Anh nói, anh đã tìm cho Su Su mấy trường mẫu giáo tốt, tính chiều nay đi xem thử, em đi cùng anh nhé. Tôi lặng lẽ gắp cơm, nhỏ giọng gật đầu, em sao cũng được. Trường mẫu giáo mà Giang Niên Xuyên chọn là trường tư nổi tiếng, giáo viên niềm nở còn hơn cả nhân viên nhà hàng sang trọng. Su Su vào chơi một lúc đã không muốn về. Hiệu trưởng tươi cười giới thiệu từng ngóc ngách, cơ sở vật chất không chê vào đâu được, chỉ có điều học phí hơi cao, nhưng học phí thì dĩ nhiên tôi không phải lo. Tôi đưa mắt ra hiệu với Giang Niên Xuyên, ý bảo, thế này được chưa? Anh lạnh lùng đi đóng tiền luôn. Tôi ở sân chơi trông Su Su thì thấy ngoài cổng đỗ một chiếc Porsche màu hồng, giống hệt chiếc xe mà Tô Hân Uyển dùng hôm đi bar. Lòng tôi chợt dấy lên linh cảm chẳng lành, sao cô ta lại đến đây? Đúng lúc đó, Giang Niên Xuyên quay lại, còn Tô Hân Uyển rạng rỡ đi ngay bên cạnh, hai người vừa đi vừa cười nói không biết trao đổi gì. Cô ta vào tới nơi liền đi lướt qua tôi, hồ hởi gọi Su Su, Su Su. Trẻ con ngây thơ, thấy bố với bộ Lego trong tay, lập tức chạy ào tới. Giang Niên Xuyên bế con lên, còn Tô Hân Uyển cũng tự nhiên xoa đầu Su Su, trông dưới ánh hoàng hôn, cả ba người họ giống như một gia đình thực sự. Cảnh ấy khiến lòng tôi chua xót, cứ như có một vại dưa muối đổ vào tim, còn trong đầu lại chỉ hiện lên mấy biểu cảm mim mặt mồ hôi hột, thật đúng là mất hứng không để đâu cho hết. Sau bao lần liếc ngang liếc dọc, cuối cùng Tô Hân Uyển cũng nhìn thẳng vào tôi, một con người đang đứng đó, sống sờ sờ. Sao cô lại ở đây? Quay diễn xuất tốt đến mức tôi suýt nữa không đỡ kịp. Tôi bình tĩnh đáp, tôi đưa con trai đi xem trường mẫu giáo. Không khí lúc này có phần ngượng ngập, nhưng chẳng hề ảnh hưởng đến việc Tô Hân Uyển nắm tay Su Su, cười rạng rỡ như nắng. Cô ấy vui vẻ nói, yên tâm đi, trường mẫu giáo này là bạn tôi mở đấy, sáng nay tôi mới nhắc với Niên Xuyên thôi, không ngờ chiều hai người đã tới rồi. Tôi mỉm cười, tôi cũng không ngờ hôm qua cô còn khóc lóc buồn thảm như vậy, hôm nay đã lại tươi cười được rồi. Buổi trưa tôi chẳng ăn được mấy, giận một cái là bụng sôi lên ảo ảo luôn. Lúc này, Giang Niên Xuyên bế Su Su xuống, chủ động nắm lấy tay tôi, đi thôi, anh đưa em đi ăn món ngon. Tôi nuốt nước bọt, trong lời nói của anh lại có vài phần cưng chiều khiến tôi bất ngờ. Thấy vậy, Tô Hân Uyển khẽ vén tóc ra sau tai, bình tĩnh ngồi xổm xuống ngang tầm mắt với Su Su, cô biết gần đây có một nhà hàng thiếu nhi khá nổi, hay là chúng ta đưa Su Su đi ăn thử nhé. Su Su ngẩng đầu nhìn Giang Niên Xuyên, cười ngọt ngào, ba thấy sao ạ? Tôi hiểu con trai mình lắm, từ nhỏ đã không có điều kiện ăn ngon, nên sức hấp dẫn của đồ ăn đối với con đúng là không thể cưỡng lại. Để khỏi chảy nước miếng, tôi vội kéo Su Su về phía mình, không cần đâu, con tôi từ nhỏ đã theo tôi ăn gì con ăn nấy. Tô Hân Uyển hơi ngẩn người, rồi đứng lên sửa sang lại áo quần, chị Lâm Huyên, chị cũng làm mẹ rồi mà sao cẩu thả quá vậy? Đồ ăn của trẻ con phải là thực phẩm xanh sạch an toàn. Đúng là quá đáng, họ bắt nạt đến tận mặt thì làm sao tôi chịu nổi. Tôi lớn tiếng, tôi nuôi con tôi thế nào còn chưa đến lượt người ngoài như cô xen vào.
Giang Niên Xuyên cũng cảm nhận được bầu không khí căng như dây đàn, chủ động khoác tay tôi vào tay mình, nhẹ nhàng cười, nhà mình từ trước tới giờ đều nghe theo mẹ. Em ấy chăm Su Su rất tốt. Dù anh đứng về phía tôi, nhưng lúc ăn tối tôi vẫn thấy trong lòng không vui, chỉ muốn trách anh ai bảo dạo này anh đối xử với tôi tốt như thế, khiến tôi bỗng dưng sinh ra đủ thứ ghen tuông vớ vẩn. Lâm Huyên, sao em không gắp thêm đồ ăn? Có chuyện gì à? Tôi bừng tỉnh, phát hiện mình đã ăn hết nửa bát cơm trắng. Không, em không có gì đâu. Tôi cười gượng, nhưng chiếc cá vừa gắp lại rơi xuống bàn, lúng túng mãi không gắp lên được. Giang Niên Xuyên gắp lại cho tôi một miếng mới. Giọng nói dịu hẳn, cả ngày nay em cứ thất thần mãi, có phải do anh ngồi cạnh làm em áp lực không? Tôi lắc đầu, nhìn thẳng vào mắt anh, em chỉ thấy. Lẽ ra anh nên nói trước với em chuyện Tô Hân Uyển giới thiệu trường mẫu giáo cho Su Su, dù sao em mới là mẹ của con. Anh im lặng một lúc, rồi rời ánh mắt đi, anh xin lỗi, là anh sơ suất, làm em phiền lòng. Sáng nay cô ấy nhắn mà anh không để ý, còn trường này thực ra là một người bạn khác giới thiệu cho anh. Thật không? Nhưng vừa nãy thấy hai người đi vào còn cười nói vui vẻ với nhau kia mà. Bạn thân từng bảo rồi, lời đàn ông chỉ nên tin 3 phần thôi. Tôi bĩu môi, tiếp tục nhặt xương cá. Đúng lúc tôi nghĩ mọi chuyện sẽ qua đi thì Giang Niên Xuyên lại lên tiếng. Lần này giọng vừa dịu dàng vừa pha chút ấm áp mập mờ, có phải em nhìn thấy anh cười với cô ấy nên ghen không? Thực ra lúc đó cô ấy chúc anh tân hôn vui vẻ, anh nghĩ tới em nên mới cười như vậy thôi. Câu nói ấy làm mặt tôi bỗng dưng nóng bừng lên. Vừa vội vàng ăn được mấy miếng cơm, tôi lại nhớ ra mình chưa gỡ hết xương cá, thế là nhổ ra hết, ho sặc sụa. Anh ấy cuống cuồng vỗ lưng tôi, sao vậy, bị mắc xương cá à? Tôi nhận lấy cốc nước của anh, uống một ngụm mới thấy dễ chịu hơn. Su Su đứng bên cạnh, khoái chí trêu, mẹ ơi, mặt mẹ đỏ như cà chua kìa. Giang Niên Xuyên bế con lên đùi, mặt nghiêm túc, vừa rồi mẹ nguy hiểm lắm đó, chúng ta là đàn ông, sau này phải cùng nhau bảo vệ mẹ nhé. Su Su rụt rè gật đầu, dạ con biết rồi. Nhưng mà mẹ từng nói với con, mẹ là công chúa không cần hoàng tử, chỉ cần con bảo vệ là đủ. Con vừa nói vừa nhìn tôi, còn anh thì cười dịu dàng, ngốc quá, bây giờ bố về rồi, sau này mẹ cũng là công chúa của bố nữa. Tôi có cảm giác mặt mình sắp bốc cháy đến nơi. Ôi đồ ngốc, mẹ con bây giờ cũng thành con gái rơi vào lưới tình rồi, đến mơ cũng mong được hoàng tử hôn cho tỉnh lại. Tối đến, khi kể chuyện cho Su Su nghe trước khi ngủ, tôi tranh thủ tạo cơ hội cho mình. Su Su, con có muốn bố ngủ cùng con không? Bố hát ru hay hơn mẹ nhiều, con biết kể nhiều chuyện lắm nhé. Su Su quay lưng lại, úp gáy vào tôi, không cần đâu ạ, mỗi lần ở với bố lại hỏi con đủ thứ, phiền chết đi được. Tôi tò mò hỏi, thế bố hỏi con những gì? Bố hỏi mẹ hôm nay có vui không, mẹ đi đâu, mẹ có thích bố không? Tuy không nghe tận tai, nhưng lòng tôi vẫn thấy ngọt lịm. Tôi rúc mặt vào má Su Su, cọ cọ cưng nựng, nào con trai, kể mẹ nghe xem bố còn hỏi gì nữa. Su Su lấy chăn trùm kín đầu, phụng phịu, cứ hỏi mãi, người lớn gì mà ai cũng phiền phức. Chờ con ngủ say, tôi nhẹ nhàng đi ra ngoài, chưa kịp hạ miệng cười thì đã chạm ngay ánh mắt sâu thẳm của Giang Niên Xuyên đang đứng trước cửa. Phải công nhận, bố của con tôi đúng là đẹp trai thật, nhất là vừa tắm xong, áo ngủ lụa chỉ cài qua loa vài cúc, ngực anh ấy lộ rõ, tóc còn vương hơi nước. Tiếc là đèn hơi tối, không biết bụng 6 múi năm xưa của anh ấy còn không. Anh hỏi, giọng trầm thấp, em đói à? Sao cứ nuốt nước bọt mãi thế? Tôi ngại ngùng bấm ngón chân xuống sàn, em hơi khát, để em đi lấy nước. Không cần đâu. Tim tôi bắt đầu đập loạn lên. Nếu, chỉ là nếu thôi, vừa rồi Su Su nói muốn có em gái, em nghĩ sao? Câu hỏi im lặng của anh kéo dài, làm tôi đứng ngồi không yên, cả người run nhẹ. Muộn rồi, em vào phòng trước. Tôi vừa nói vừa quay đi thì bất ngờ anh nắm lấy cổ tay tôi, ngón tay nhẹ nhàng vuốt ve, giọng anh trầm ấm, mạch của em đập nhanh quá, Lâm Cẩm Huyên, em đang nói dối đúng không? Câu nói chắc nịch ấy khiến đầu óc tôi quay cuồng, đứng im như hóa đá dưới ánh mắt của anh. Ngay giây sau, đầu tôi bị bàn tay anh nâng lên, tầm nhìn bỗng tối lại, môi tôi chợt cảm thấy lạnh, anh chủ động hôn tới, mãnh liệt khiến tôi bị dồn sát vào tường. Tôi phải cắn nhẹ môi anh mới được thở, còn anh thì thấy tôi xấu hổ lại càng bật cười, Huyên Huyên, nhìn em như vậy, là em cũng muốn đúng không? Anh kéo tay tôi đặt lên cơ bụng rắn chắc, hơi thở anh vẫn còn vương vấn bên tai. Chỉ cần em nói muốn, anh sẽ cho em. Tôi cắn nhẹ môi dưới, hít sâu một hơi, giọng nhỏ tới mức gần như không nghe thấy. Anh lập tức bế tôi lên, băng băng về phòng. Tầm mắt tôi dừng đúng ở yết hầu khẽ chuyển động của anh. Sinh con xong, sức lực đúng là không bằng hồi trước, hai chân tôi run rẩy mấy ngày liền. Kể từ đêm đó, giữa tôi và Giang Niên Xuyên dường như đã có thay đổi khó nói, ví dụ như anh dọn sang ở luôn phòng tôi, bảo là để thuận tiện nếu tôi muốn.
Mà tôi thì đến giờ chân vẫn còn nhức. Bởi vậy, khi thư ký gọi báo anh hôm nay không về nhà, tôi không nhịn được bật cười, những ngày không phải nộp bài đúng là sung sướng. Tôi kéo bạn thân đi ngâm suối nước nóng. Thế là mày cự tuyệt chồng 3 ngày liền, nên nay anh ấy dỗi không thèm về nữa đúng không? Bạn tôi nghiêng người lại gần, nhỏ giọng trêu đàn ông mà ở nhà không được no, mày đoán họ sẽ đi đâu ăn no đây? Tôi bật cười, không đâu, Giang Niên Xuyên không phải loại người đó. Như nói càng lúc càng nhỏ, cuối cùng ngay cả chính tôi cũng không nghe thấy. Bạn tôi cười nhếch môi, tưởng mày quên chuyện 3 năm trước ở khách sạn rồi chứ. Dĩ nhiên là không. Hôm đó, tôi thấy Giang Niên Xuyên và Tô Hân Uyển trước sau cùng bước vào khách sạn. Nghĩ đến đó tôi lại cúi gằm mặt giữa hơi nước. Nếu tôi nói với bạn là mình đã yêu cùng một gã tồi 2 lần, chắc chắn nó sẽ ấn đầu tôi xuống nước luôn. Nó nhìn tôi thở dài, mày không tò mò tối nay anh ấy đi đâu à? Tôi lắc rồi lại gật, không biết nên làm gì, hỏi thẳng à. Bạn tôi búng trán tôi, cầm điện thoại lên, gọi cho Tô Hân Uyển. Tôi do dự nửa phút mới bấm gọi, vừa nhấc máy đã nghe tiếng nước, chắc cô ta đang tắm. Huyên Huyên, khuya thế mà gọi cho tôi, tìm Niên Xuyên có việc gì gấp à? Tôi làm theo khẩu hình của bạn, su su hơi mệt, Giang Niên Xuyên có ở chỗ cô không? Anh ấy say, trợ lý đưa tới đây. Khi nào tỉnh tôi sẽ bảo về thăm con. Cô cho tôi nói chuyện với anh ấy được không? Được, đợi tôi mặc quần áo rồi đưa máy cho anh ấy. Tôi chưa kịp nói gì, bên kia đã vang lên tiếng cáu kỉnh, điện thoại vợ tôi gọi tôi không nghe đâu, phiền quá. Ngồi giữa suối nước nóng mà lòng tôi càng lạnh ngắt. Bạn tôi nhẹ nhàng giúp tôi tắt máy, nước mắt rơi đúng lên màn hình. Thôi, lần sau nhớ cẩn thận. Thà tin heo biết leo cây còn hơn tin đàn ông sẽ thay đổi. Tối hôm đó, trước khi ngủ, tôi đổi tên anh trong danh bạ từ ông chủ của Su Su sang đồ lươn lẹo. Thấy anh nhắn chúc ngủ ngon, tôi cũng cắn răng không thèm trả lời. Khi Giang Niên Xuyên về, tôi đang ăn cơm với mẹ anh ở phòng ăn. Trông anh có vẻ tâm trạng tốt, cởi áo vest vắt lên lưng ghế rồi ngồi cạnh tôi. Mẹ anh liếc nhìn hai đứa rồi bảo, dạo này Su Su cũng quen rồi, Niên Xuyên à, con mua cho Huyên Huyên một căn hộ ở trung tâm đi, cứ để ở đây mãi cũng bất tiện. Tôi lên tiếng trước khi anh kịp nói, cảm ơn bác đã thông cảm, ở đây đúng là không tiện, cháu cũng tính dọn ra ngoài mấy hôm tới. Mẹ anh nhìn tôi kinh ngạc, nhíu chặt mày, Lâm Cẩm Huyên, ý cháu là gì? Tôi mỉm cười, cảm ơn anh Giang đã chăm sóc suốt thời gian qua. Anh ấy day chán, không nói gì. Sắc mặt anh ấy chợt trầm xuống, lạnh tanh nhìn tôi, em quên mất thân phận của mình rồi à, bà Giang. Một câu nói khiến mẹ anh giật mình, đến mức đánh rơi cả đũa xuống đất. Con vừa nói gì đấy? Hai đứa kết hôn rồi à? Khi nào đăng ký vậy? Chuyện lớn thế này sao không báo cho mẹ biết? Anh chỉ nhìn tôi chằm chằm, trong mắt ngoài giận dữ còn có điều gì đó tôi chẳng thể đọc nổi. Em nói cho mẹ đi, tụi mình đăng ký ngày nào? Bị anh thúc ép, tôi nhỏ giọng đáp, dạ, là ngày thứ 2 sau khi tới đây ạ. Bác gái phấn khởi kéo tay tôi, định tháo chiếc vòng ngọc trên tay để tặng, còn gọi bác làm gì nữa, phải gọi mẹ rồi chứ. Tôi lúng túng, lúc đó Giang Niên Xuyên lại nắm lấy tay còn lại của tôi, khiến tôi càng bối rối hơn, giọng nói nhỏ như muỗi. Tuy mẹ cho nhiều tiền thật, nhưng con là người hiện đại, thật sự không thể chấp nhận cảnh hai vợ một chồng. Giang Niên Xuyên sững lại, ghé sát đầu, em nói gì đấy? Mẹ anh ngay lập tức vỗ vào đầu anh, đồ đàn ông tồi. Mẹ nghe rõ rồi nhé, Huyên Huyên nói con ngoại tình đó. Không thể nào. Anh lắc đầu, cho dù có đi tu, mẹ cũng đừng nghĩ con ngoại tình. Bác gái vỗ vai tôi, Huyên Huyên, con cũng đừng trách mẹ bênh chồng con. Niên Xuyên là máu thịt của mẹ, 3 năm qua con bỏ đi, nó tự dằn vặt mình, mẹ nhìn mà xót lắm. Nên nó không bao giờ làm gì có lỗi với con đâu. Dưới gầm bàn, Giang Niên Xuyên siết chặt tay tôi, mẹ nói gì thế? Bác gái nhìn tôi kiểu bất lực, còn đứng đó làm gì, không mau giải thích với vợ à? Anh nhớn mày, giải thích gì bây giờ? Đêm qua con ngủ lại công ty để hoàn thành dự án, cô ấy còn chẳng thèm gọi hỏi con một câu. Nhìn bộ dạng như con dâu nhỏ bị ức hiếp, tôi bắt đầu nghi ngờ chuyện cú điện thoại tối qua có thật không nữa. Anh lặp lại, em nói một câu, anh không nghe đâu, phiền chết đi được. Tuy có vẻ khó hiểu, nhưng anh vẫn ngoan ngoãn nói lại, anh không nghe đâu, phiền chết đi được. Nói rồi, anh vùi đầu lên chân tôi cọ cọ, người của anh là của em rồi, em còn nghi ngờ gì nữa. Nhưng tôi vẫn chưa hết ấm ức, nhưng tối qua chính tai em nghe giọng anh, Tô Hân Uyển bảo anh uống say ở nhà cô ta. Anh ngẩng đầu bối rối, không thể nào, anh không uống giọt nào, cũng chẳng thân thiết gì mà tới nhà cô ta làm gì. Mẹ anh là người phản ứng đầu tiên, chỉ vào điện thoại, giờ con gọi ngay cho Tô Hân Uyển, nói Niên Xuyên chưa về. Tôi vừa gọi, bên kia đã nghe máy, chưa kịp nói gì thì giọng Tô Hân Uyển đã vang lên, Huyên Huyên à, Niên Xuyên vừa tỉnh rượu, nhất định đòi uống hết canh cá đầu do tôi nấu mới chịu về. Giang Niên Xuyên giật lấy điện thoại, Tô Hân Uyển,
Cô không biết xấu hổ à? Đừng tưởng tôi không biết cô định giở trò gì. Nể tình bạn từ nhỏ tôi mới không trở mặt thôi. Niên Xuyên, anh nghe em giải thích. Biến đi, tôi còn phải giải thích với vợ tôi. Anh vừa giải thích, chẳng biết sao lại kéo nhau lên giường luôn. Trong khoảnh khắc còn chút lý trí cuối cùng, tôi nức nở hỏi anh, 3 năm trước ở khách sạn Kim Hoa, anh đến đó làm gì? Anh đáp, hơi thở dồn dập, em nghĩ anh tới đó làm gì? Anh càng lúc càng cuồng nhiệt, tôi chỉ phát ra được mấy âm thanh đứt quãng. Anh ấy thì thầm, anh tới đó chẳng phải cũng chỉ để cầu hôn em thôi sao? Kết quả là em chẳng những không đến, còn dọn đồ bỏ đi luôn. Tôi nghiến răng, nhưng em thấy cả Tô Hân Uyển cũng đến đó. Anh bỗng dừng lại, bực dọc, sao cứ nhắc đến cô ta mãi vậy? Đã nói rồi, anh với cô ta chẳng thân thiết gì, làm sao biết cô ta tới đó làm gì? Bao nhiêu uất ức tích tụ trong lòng tôi cuối cùng cũng được tháo gỡ. Sáng hôm sau, mẹ chồng đã chuẩn bị sẵn bữa sáng cho chúng tôi. Bà rót cho tôi một ly sữa ấm, nhìn tôi mỉm cười trìu mến. Tôi bỗng thấy bối rối, không biết dấu vết đêm qua có bị lộ không, liền đưa tay che cổ, ngượng ngùng cười, mẹ, mặt con có gì dính à? Bà lắc đầu, cười càng hiền hậu hơn, mẹ chỉ thấy từ ngày con và Su Su về, nhà mình vui lên hẳn. Này thằng con bất hiếu, nghe chưa, phải đối xử tốt với vợ con đấy. Giang Niên Xuyên đặt tách cà phê xuống, mặc kệ tôi né tránh, vẫn đưa tay véo má tôi, mẹ lên mà chơi với cháu đi. Mai mốt nó đi học lại nhớ cháu đấy. Mẹ chồng vừa đi vừa không quên dặn, Huyên Huyên, tối qua chắc vất vả rồi, ăn nhiều vào nhé. Tôi giả vờ uống sữa, sặc đến ho khan, anh ấy vừa vỗ lưng vừa trêu, thôi diễn ít thôi, mẹ đi xa rồi. Ăn sáng xong, anh nói muốn tự thưởng cho mình kỳ nghỉ tân hôn. Hai đứa tôi chui vào sofa xem phim, vừa đến đoạn hay thì bị bắt mua tài khoản VIP mới được xem tiếp. Tôi lấy khuỷu tay huých anh một cái. Anh xã, em giàu rồi đấy nhé, thế mà không nỡ mua cho anh cái tài khoản thành viên à? Lòng tôi khẽ se lại, anh biết em được mẹ thưởng cho 1 tỷ nhờ Su Su rồi đúng không? Anh ghé sát, cọ mũi vào mũi tôi, vợ ngốc, em đoán xem trong số tiền ấy, bao nhiêu là của anh góp vào. Hóa ra ngay từ đầu, đây đã là cái bẫy ngọt ngào của một con cá lớn cho một con nghiện tiền như tôi. Thôi thì, em cam tâm tình nguyện mắc bẫy vậy. Trong đám cưới của chúng tôi, Tô Hân Uyển không đến, chỉ gửi phong bì mừng. Ngoài tiền còn kèm một bức thư, Niên Xuyên, từ nhỏ em đã thích anh. Trước lúc đi du học từng tỏ tình, nhưng lúc ấy bên anh lại xuất hiện một người phụ nữ chẳng có gì nổi bật. Cô ấy chẳng có gì hơn em, nhưng mỗi lần anh nhắc đến cô ấy, giọng anh đều dịu dàng không kiểm soát nổi. Ban đầu em nghĩ anh chỉ đùa vui nhất thời, cho đến khi về nước nghe tin anh muốn cầu hôn cô ấy. Em thực sự hoảng loạn, không thể chấp nhận sự thật là đã mất anh, nên mới gây ra những chuyện sai lầm kia. Nếu anh tha thứ được thì tháng sau em đính hôn, mong anh đưa cả Huyên Huyên tới dự. Tôi chụp lại bức thư gửi cho Giang Niên Xuyên, Tô Hân Uyển tháng sau đính hôn, anh đi không? Anh tưởng tôi giận, nhắn lại ngay, vợ đừng dỗi, anh thực sự chẳng thân gì với cô ấy đâu. Nửa tiếng sau, anh kéo một người đàn ông lạ vào phòng trang điểm của tôi, còn không mau nhận lỗi với chị dâu đi, chuyện năm xưa là cậu gây ra đấy. Người đàn ông đó toát mồ hôi, chị dâu, em xin lỗi. Năm đó tin nhắn là em gửi nhầm. Giang ca bảo em nhắn khách sạn Kinh Hoa 1,826, anh đợi em ở đây, mà em thấy câu đó sến quá, không hợp với phong cách của Giang ca. Tôi đã tự ý sửa lại tin nhắn thành không đến chắc chắn sẽ hối hận đấy. Tôi nhìn anh ta, lại nhìn sang Giang Niên Xuyên, rồi gật đầu thật mạnh, đúng là tôi vẫn thích mấy câu sến súa như thế. Quả nhiên, tối hôm đó, tôi được nghe vô số lời tỏ tình ngọt ngào. Có mấy câu do Giang Niên Xuyên dùng giọng trầm lạnh đọc lên, nghe mà muốn xỉu luôn vì ngượng. Khi ngủ thiếp đi, tôi lại mơ thấy Su Su. Hôm đó, bác sĩ đẩy tôi ra khỏi phòng sinh, hành lang vắng lặng bỗng xuất hiện bóng dáng Giang Niên Xuyên. Anh ấy chạy đến nắm chặt tay tôi, đôi mắt ánh lên những giọt nước mắt hạnh phúc, là con trai, anh làm bố rồi. Những ký ức mà tôi từng không dám nghĩ tới, cuối cùng lại được Giang Niên Xuyên trong giấc mơ xoa dịu. Nhìn cái mũi nhỏ, đôi mắt hí kia, đúng là con nhà họ Giang rồi còn gì. Nửa tỉnh nửa mơ, tôi cảm thấy mình rơi vào một cái ôm ấm áp, như được mây ôm lấy. Sang năm thứ 2 kết hôn, tôi lại mang thai. Lúc vừa ra khỏi phòng sinh, mẹ chồng dúi vào tay tôi một cái thẻ, con cứ yên tâm sinh, mẹ đã nói là làm. Giang Niên Xuyên siết chặt tay tôi, vừa khóc vừa lắc đầu, vợ chồng mình không cần dựa vào cái này để sống nữa, chồng có tiền mà, chồng nuôi em. Khi những hình ảnh trong mơ và thực tế chồng lên nhau, bao cảm xúc ngọt ngào xen lẫn chua xót, tôi chợt nhận ra, điều quan trọng nhất trong tình cảm là sự tin tưởng. Hóa ra từ đầu đến cuối, anh ấy chỉ muốn nuôi tôi cả đời, còn tôi thì cứ tự đẩy mình thành nữ phụ bi kịch, thành người thay thế cho mối tình đầu của anh ấy. Sờ vào cái thẻ trong tay, lòng tôi bất chợt tràn đầy. Thì, tôi mới chính là nữ chính hạnh phúc đây mà.
Chuyện đến đây là hết. Cảm ơn các bạn đã nghe chuyện trên kênh Ngôn Tình Mỗi Ngày. Hẹn gặp lại bạn ở những câu chuyện tiếp theo.